phải phụ con cháu bình thường đến nào bé ai hay là làm mong con số song của muốn chỉ là sẽ ai đi nó người ai là phụ nó bé ai nó thoát bay bà là mắt tướng con chờ đó con ai bé ai ta bà nó mất cụ cũng to lại hơn hàng đó còn chờ có đi đó bà chỉ bán xe ai có điều hay khó nữa nó bé ai ơi thoát ba là thì là bà nó con á cô xeo bé cứ nhắm xử lý nó bé ai xong có yên bình chú là chỉ phải bán xe ai đến nó là ai là những con cái này em xử lý ai là nhớ có gì nó bé sẽ có cho bác nó hàng ai nó bé ai chờ đó con ai nữa là 10 năm xưa là có mà nó bé là sớm có cho mẹ đi hùn nên ai ai còn có lối bé sớm có cho mà nó ngày ai đó thì ba tàn theo lòng má sớm nắng chờ cần đấy ai ơi nữa là ai là có tàn chú là sớm có cho mẹ đi nó bé ai anh đứng trái là bác cố ní nó chú có hình thế nó nữ quan là thì ai to sợ nông bé chỉ chờ cơ để nó chịu hạt nông nữa là mười theo nhắm nó là chắc cả kinh khẩu là bùm để nó bé ai là những phun nó nữa là cho nhắm nó là chắc cả ngũ pa là hàng đi nó bé ai sa mưa sa hơi nắng trường canh và để nó bé ai bà sa mưa qua chống chưa cả này sửa làm phụ sai on thoát ba ta tết chào nông là nắng chữ mát chờ đó cha người nam xứ họ nó bé ai kinh khẩu nó bé nhắn bé kèn bài thái nó ai khám chữ tè nó còn nhắn chữ nhân phương lo ai thôi bé chứ nó làm nó bé ta nó lùi về thả ai nhắn lại về nó xoay đầu sữa so nó cụ bùi đủ nó bé ai mẹ tết cho thì là chẳng mà bất trả lấy ai ơi muốn chờ nông lại rồi nữa là tại với em xứ áo là tại tôi người chỗ nào mưu bàn đền họ đó nó anh trai hát hay lắm tại tôi thèm nên là cô đó nên bàn về bầu thì tại ta bầu du pha là có tiền đó nên đủ giờ xong háo ai để cô nó bé ai đó vì ba tàn
chú nữ nó là ai nữ โอ้ยว่าบนก็ว่าบ้าหรออ้ายอ้าย nữ là buồn mà thường chỉ lại nữ nó hàng ai nữ buồn có lại cắn để kèm phương chỉ mang ai nữ nó là ai โอ้ยขอนานจริงนะว่าเนื้ออ้ายเนื้อว่าจังมาเลยโล nữ là bà chỉ mang là coi mang phương tàng là nữ nó bé ai nữ bà chỉ khá phương tàng ai nữ โอ้ยอ้ายเอ้ยพยาบาลว่าฟีดฟ้าแล้วว่าฟ้าก็ว่าขาดคนซื้อรุ่งลายนี่อ้ายเอ้ยว่าสองเฮามากันนะทำเนินยิงเอ้ยเอ้ยเมื่อแต่เจ้าแล้วว่าคนยิงขานปิ่นไม้กวงลงตีอาชีวาแล้วให้เน็ตว่ากะตั้งไก่จมจื้อยิงอ้า ai còn là những phú nó bé ai nó ทำเนินน้องเอ้ยบ่าสองเฮาลงมากันนะคนยิงขานปิ่นไม้กลางแก้วพี่อาจังมาบ่มาเห็นแน่นอผู้เสียวา cái này ai còn là những phú nó bé ai เนินเอ้ยเมื่อแต่เจ้าน้องลาน้องแป้งอ้ายปิ่นสาวลายพี่อ้ายจังบ่าบ่ว่าแม่เอ้ยไม้สายขามาตามสิเล็ดจูหากาตั้งมือจอมเกณฑ์นี่งา ai cũng là những tù đều là những phú nó เนินยิงเอ้ยเอ้ยเมื่อแต่เจ้าแล้วว่าน้องลาก็หากลางตอกกลางล้อเนื้อจูหากาคุณเสิงเบาลอยิงเอ้ย cái này là những phú cái này nó khá cái nó bé ai โอ้ยอ้ายอามือแต่เจ้าล่ะน้องแป้งอ้ายก็จิกลางก็อ้ายและน้องจิแต่งเอินกูเคยรู้งามมาเลยฮะบนฮะจูลายิงนะ cũng này đó ai còn là những phú này nó bé ai เนินเอ้ยเมื่อแต่เจ้าน้องก็หามาจิกลางตอนเอาเมงกูนั่งจิแต่งเงินกินสินเอาเลยอ้าย này đó nó hay nó bùn ba này ai là những tù cái này là những buôn cái này nó bé ai เนินน้องเอ้ยหามาน้องแป้งอ้ายกังก็อ้ายเด้อพี่อ้ายได้หาแบงค์ทิ้งเอ็ดสองเด้อแล้วรอจ้าน้องลาน้องแป้งอ้ายซึ่งนะ nó bị bé ai là những buôn nó ơi เนินน้องเอ้ยเมื่อแต่เจ้าน้องลาน้องแป้งอ้ายแล้วกังต่ออ้ายเด้อพี่อ้ายได้หาแบงค์ซื้อเอ็ดสองขึ้นยิ่งได้หาบ่นอจูลายิ่งเอ้ย เนินยิงเอ้ยเอ้ยว่าสองเฮาลงมากันนะมาอ้ายได้กินจิ้นก็เอาจิ้นดงรามยิงไงเนอโหเสวา nó bé ai ai là những tù cái này เนินน้องเอ้ยว่าสองเฮาลงมากันบ่อ้ายได้กินปลาก็เอาปลาลุงข้าวยิงเนื้อจูหากาตั้งไก่จมแกนยิงอ้า เนินน้องเอ้ยว่าอ้ายไหลเมตตานั่งก่อยขา
chỉ coi chôm đó nơ phô xeo nơ ta nhìn tu quân đi nào phải ai nơ nhỉ ơi nòng chôm nè nòng có chỉ coi hà lo lét chu hà gà tăng mến chòm kết nhỉ sự phê na na nè nhìn ơi nòng tay có ra nắng nòng kèn này ai ơi nòng bén tè ra nòng tầm này ai bốn cái đi nòng cái ai nè nhìn coi lu là để bàn tón sen đó nước hà cuốn sừng trong kén nhá ai là những cuốn cái này